Lòng kia căng hái tạo ra nhiều trái, tao phải nỗ lực để thành công. Mấy thằng hay ngái, nó hay tự ái và đang cố gắng để thành công. Tao đi trên đường của tao đi sau, mấy thằng ngu đần nó cứ tị tao. Viết ra nhạc thì nó chết cái sao, chứ đừng ra vẻ comment từ cao. Fuck it. Có vẻ âm nhạc nó vẫn thân thuộc, vì khi lúc đó tao không bó buộc. Tao luôn tự nhủ rèn luyện học tập, và tao luôn thắng những thằng chồng mập. Giơ hai tay mày cho lên thật cao, âm nhạc mày sẽ luôn bên cạnh tao. Mấy con đàn bà sẽ được thay phiên, vì tao sẽ làm mấy em sẽ điên. Yeah, boy. Cứ tưởng như vậy là tao sẽ dừng, nhưng mà con thú chúng tao đỏ bừng. Viết ra bài nhạc anh em vỗ tay, nhưng mà tiêu đề là La. Mấy con đàn bà thì nó mới hay. Wait, yeah, yeah.